Mùa hè 5 năm trước, tôi quyết định quay về quê cải tạo lại căn nhà cũ. Căn nhà đã quá sập xệ nên chỉ tận dụng để trồng rau nuôi gà. Tôi kiểm tra thấy phòng nào cũng bị thấm nước tới mức vỡ tường rơi lả tả. Nóc nhà còn chả biết đã bay từ bao giờ, cây cối còn đâm qua móng nhà. Hòa là một với kiến trúc của ngôi nhà rồi. Cây hồi lâu năm này chắc tôi sẽ giữ lại. Sau 10 năm bỏ không thì phía ngoài nhà cũng sớm trở thành bãi cỏ tùm. Bước đầu tiên của việc cải tạo căn nhà là phải xử lý đám cỏ dại và rác ở bên ngoài. Máy xúc không có cách nào vào được phía cổng nên đành phải tiếp cận từ phía sau. Vừa hay dọn được đám cỏ dại phía sau, 10 năm không dọn nên đám cỏ phát triển tốt thật. Phần mái ngói bị sụp đổ này cũng không thể cải tạo được nữa nên dỡ bỏ luôn. Đám rác phế liệu trong sân cũng tiện dọn đi luôn nữa. Sau khi dọn dẹp sạch sẽ thì thấy căn nhà cũng có khả năng cải tạo tốt rồi. Trước sau quang đãng hơn rất nhiều so với ban đầu. Dọn cỏ xong còn có thể nhìn thấy vườn trúc xanh mát phía sau nhà nữa. Cạnh cửa sổ có cây xanh là thấy cải tạo càng đúng ý rồi đó. Phần vữa tường bên trong phòng cần phải cạo bỏ hết mới có thể cải tạo lại được. Tiếp theo là xây lại phần phòng khách theo kích thước diện tích lúc đầu. Vị trí thì vẫn là chỗ vốn dĩ là phòng khách thôi. Tường thì sử dụng gạch đất nung đỏ là tốt nhất. Để cái mái nhà được bền lâu chút thì tôi lựa vật liệu khung bằng ống thép. Có điều là thép thành phẩm không hề rẻ chút nào, mà lắp lên cũng không đẹp. Nên là về sau tôi đổi qua sử dụng rầm gỗ hết luôn. Phần nhà ở chính giữa tôi không có ý định xây lại mà muốn chuyển qua là một vườn hoa. Trước mắt thì cứ tính như vậy trước đi. Còn sau đó tôi tính là một căn nhà bằng gỗ trên này. Một ngôi nhà gỗ theo phong cách hoạt hình Ghibli Nhật Bản Ý. Đứng ở trên mái này nhìn xuống cũng có thể nhìn thấy cơ bản toàn bộ kiến trúc rồi. Mấy ngôi nhà xung quanh đều dùng loại ngói xanh nên tôi muốn giữ lại nét riêng này. Nhưng bởi vì ngói đã dùng lâu năm nên có nhiều chỗ bị dột. Tôi đành nhờ một bác thợ trong thôn lật ngói giúp. Chỗ nào vỡ thì thay mới, còn chỗ nào vẫn dùng được thì lật đổi mặt lại. Có lẽ do nguyên vật liệu và công nghệ làm mái ngày càng phát triển nên nghề lật ngói cũng dần mất đi. Sau khi lật xong ngói thì chát xi măng lên tường. Phần này đều là các bác thợ làm hết luôn. Mặt bên của gian phòng giáp vườn hoa chúng tôi có mở một cửa sổ nhỏ. Nhưng về sau tôi phát hiện cái cửa sổ này quá bé rồi. Gian phòng khách thì mở một cửa sổ rộng 3 mét và cửa chính rộng 2 mét. Bởi vậy nên từ cửa sổ phòng khách có thể ngắm nhìn cây ở cổ thụ nè. Lúc cải tạo thì đồng thời lắp cửa luôn. Như vậy các bác thợ có thể chát khớp phần tiết giáp khung cửa. Cả căn phòng đều là các loại cửa khác nhau. Tôi chẳng biết nên bắt đầu làm từ chỗ nào trước đây. Do khung cửa được đặt làm trên mạng nên vẫn có chút sai số, đành phải sửa lại, vậy hơi sụp đổ chút. Mỗi ngày đều từng chút lắp đặt cửa sổ lên, liên tục như vậy cũng mất nửa tháng mới hoàn thiện phần công việc này. Bởi vì lắp xong cửa phải lắp luôn kính lên nữa mà. Giờ cũng bước vào giai đoạn làm trần nhà cho phòng khách rồi. Các bước phun slot cho tường, lát gạch, làm trần đều được hoàn thiện. Công việc quét slot ban đầu chúng tôi thực hiện quét tay cơ, nhưng mà hiệu suất làm việc như vậy quá thấp luôn. Lúc đầu tôi học quét sơn còn quét lên chỗ lồi chỗ lõm, nhìn chẳng đẹp mắt nữa cơ. Sau đó tôi chuyển qua dùng máy phun thì hiệu suất cao mà lớp nền cũng đẹp. Vì cần trang trí cho sân vườn ở giữa và phải tiết kiệm tiền mua nữa nên tôi chạy tới một trang trại trồng cỏ sa tít Mù Khơi. Ở đó tôi vừa đặt cỏ lẫn cây ship về nhà. Chỗ này vốn dĩ là gian phòng bị đổ cũ đó, nên giờ muốn trồng cây phải dọn sạch gạch vỡ. Như vậy trồng cây mới tốt được. Nếu bạn không muốn có vài cây cỏ lạ uốn mình vươn lên trong vườn thì nhớ xếp cỏ lá kim thật sát nhau nhé. Thật sự là sau khi có chút sắc xanh thì ngôi nhà của tôi có thêm sức sống hơn hẳn. Cửa sổ nhìn ra ngoài thấy từng ánh nắng xuyên qua lớp lá chiếu vào sân vườn, cảm giác như đang bước vào thế giới anime trong bộ phim hoạt hình Ghibli nào đó của Nhật Bản Ý. Phần sàn gỗ ngoài phòng khách tôi gọi thợ tới lắp, tôi còn tiện đứng bên học lỏm chút nhỡ đâu sau còn tự làm được. Hóa ra nó cần có một bộ khung đỡ rồi mới lắp tấm dàn lên phía trên được. Nhờ có chút công phu học lỏm đó mà mấy căn nhà còn lại tôi tự lót sàn gỗ được đấy. Vậy là cũng tiết kiệm được kha khá tiền công luôn. Kể cả việc lắp đặt kệ bếp cũng không hề phức tạp chút nào như tôi từng nghĩ. Bởi vậy nên mấy công việc còn lại như lắp đặt kệ bếp từ việc nó kích thước và lắp ráp, tôi đều tự mình tìm hiểu rồi tự làm, như vậy lại tiết kiệm thêm được một khoản nữa. Để còn dành lo việc khác nữa mà. Cứ học hỏi dần dần từng công việc cải tạo nhà rồi tích lũy kinh nghiệm lại. Lăn từng phần nhỏ ghép lại tôi thấy như đang chơi trò chơi Lego phiên bản lớn vậy. Ngắm hoàng hôn từ góc này thấy công sức mình bỏ ra cũng xứng đáng. Ấy vậy mà chớp mắt cũng nửa năm trôi qua rồi, kết cấu cơ bản cũng được kha khá rồi. Mỗi ngày đều từng chút một cải thiện lại, nên căn nhà càng ra dáng vẻ mà tôi mong chờ. Tôi rất thích những lúc yên tĩnh được ngồi ngắm bóng cây in hình trong nắng như này. Sân xi măng trong nhà nhìn không được đẹp lắm nên tôi muốn cải tạo lại. Công việc cải tạo nhà ấy mà, vốn dĩ là thấy chỗ nào không hợp là phải làm ấy. Sân vốn dĩ là lớp xi măng bằng phẳng rối nên làm thêm lớp lát gạch không nên quá dày. Tôi dự tính là có độ dốc nhẹ để nước mưa vẫn có thể theo đó chảy đi. Phần gốc cây ổi không lát gạch để tiện cho việc chăm sóc và tưới nước. Làm xong cái sân nhìn khác bọt hơn hẳn luôn. Ngắm thử góc nhìn từ trên cao xuống nè. Còn đây là khu vườn cạnh gian phòng khách đó. Được bố trí thêm cái xích đu và bàn để lúc rảnh ngồi nghỉ ở đó. Bởi vì bên ngoài đã hoàn thiện nên tiếp sau đây chúng ta tiến hành phía bên trong nhà. Công việc lắp đặt đồ gia dụng này chính là công đoạn mà tôi yêu thích nhất. Từ giai đoạn suy nghĩ xem sắp xếp như nào cho tới lúc hoàn thiện toàn bộ, đều là trải nghiệm đem lại cảm giác thành công tới phấn khích luôn. Tôi cứ dần dần cảm nhận niềm vui của công việc cải tạo nhà này. Nếu như bạn ghét xong trò chơi ghét tranh luôn thấy một sự trống rỗng,
thì công việc cải tạo nhà này sau khi hoàn thành lại vô cùng khác biệt. Mỗi lần linh cảm cải tạo nhà tới đều cho tôi động lực rất lớn. Qua mỗi công đoạn cải tạo khác nhau tôi đều học được một kiến thức mới, rồi áp dụng ngược lại cho chính những công việc về sau, càng ngày lại càng tiến bộ thêm một chút. Giờ nghĩ lại thấy quyết định giữ lại cây ổ này thật sự là đúng đắn mà. Trông như một vườn anime Nhật Bản vậy. Khu sau nhà từng được máy xúc ghé thăm một lần đó nhưng vẫn đổ nát quá. Đành tự lực cánh sinh, vác cuốc ra xử lý cỏ dại và gạch vỡ vụn chưa dọn hết lúc trước. Tôi vẫn sử dụng cỏ lá kim đắp lên nên nhìn cũng ra gì phết. Nhà ngay cạnh con sông nên lúc nào cũng chạy ra thả cần được luôn. Nhìn vườn cỏ xanh mát khiến cuộc sống thư thái, thoải mái thật dễ chịu. Mong rằng mỗi bạn khán giả đang xem kênh Hiji House cũng cảm nhận được không khí như tôi đang thấy. Cây cối hoa cỏ chính là cách trang trí nhà tuyệt vời nhất trong hệ màu sắc. Bởi vậy mà tôi đã mua rất nhiều hoa đặt trước nhà bếp của căn nhà. Từ bên trong nhìn ra là cả bầu trời hoa cỏ đủ màu sắc. Phong cây anime mê ly thật đó. Mỗi tội có một cái hiện thực phũ phàng là loại hoa tôi lựa trồng nở hoa được có một tuần là tàn, chăm bẵm lắm cũng chỉ được vậy. Ở khu vực miền Nam này thì tốt nhất vẫn là trồng hoa giấy thôi. Mặc dù thời gian nở hoa trong năm cũng không quá dài nhưng được cái màu sắc đa dạng và còn dễ trồng nữa. Sau 5 năm ở lại quê nhà, căn nhà được chúng tôi không ngừng cải tạo từng chi tiết nhỏ. Từng góc đều được bố trí theo sở thích và phong cách anime. Từ phòng khách nhìn ra thấy được khu vườn ở chính giữa sân. Chúng tôi làm theo kiến trúc đối xứng, không làm ảnh hưởng tới diện tích sân. Mùa hè tới còn có thể ra tạo cái bể bơi ở đây nữa. Chúng tôi sửa lại cái khu bên ngoài này, vì con đường xi măng khó đập bỏ nên chúng tôi đổ trực tiếp đất lên phía trên. Sau đó cứ thế phủ cỏ lá kim làm thành vườn nhỏ có lối đi. Ở phía trong thì là một cái đình nghỉ ngơi, ngồi ở chỗ này có thể nhìn thấy khung cảnh của con sông chảy qua và rừng trúc xa xa. Đợt cải tạo lần này là do chúng tôi thấy ánh sáng của nhà bếp không thực sự tốt, nên đã khoan tường làm thêm một khung cửa sổ nữa. Ánh sáng chiếu rọi bên trong bừng sáng hơn nhiều. Khung cảnh nhà bếp tràn ngập ánh sáng như này lúc nấu cơm mới có động lực chứ. Bạn còn nhớ chỗ đất chưa kịp xây nhà gỗ không? 2 năm trước chúng tôi cũng hoàn thành rồi nè. Chúng tôi vẫn giữ lại một mảnh đất nhỏ ở bên trái của phòng khách, như vậy có thể giúp cho ánh sáng chiếu vào cả hai gian nhà được. Phía trước căn nhà gỗ là khu vực trồng cây, vậy nên cũng chiếm một diện tích nhỏ. Cuối cùng thì diện tích làm nhà còn có 12 m², nhưng khi thi công xong thì cho cảm giác cũng không hề bé chút nào. Để vững chắc nhất thì khung tường vẫn làm bằng gạch, gỗ được ốp trang trí bên ngoài. Thế nào, các bạn có thấy giống phong cách anime Nhật Bản chưa? Tôi rất thích kiểu cánh cửa cũ nên toàn mua mấy cái cửa cũ về lắp thôi. Vì có nhiều cửa sổ nên không gian rất là thoáng. Từ cửa sổ lớn nhìn vào có thể thấy tổng quát kết cấu của toàn bộ gian nhà này. Cái kệ sách cao 5 m này nhìn thấy rất đỉnh nhưng mà nó cũng sẽ chiếm thêm chút không gian của tầng 2. Từ tầng 2 nhìn xuống sẽ thấy được khung cảnh giá sách và một phần của tầng 1. Do cắt bớt diện tích cho giá sách nên không gian tầng 2 là hình chữ L. Vì không gian có hạn nên tầng 1 hầu hết để các vật dụng linh tinh thôi. Từ cửa sổ tầng 2 nhìn ra sẽ thấy rừng trúc phía xa, những lúc im lặng còn có thể nghe thấy tiếng xào xạc của lá tre nữa. Trên cùng vẫn còn không gian tầng 3 nữa, nó là không gian mở rộng của tầng 2 thôi nên chỉ có 3 m². Mỗi khi có ánh nắng chiếu vào là căn phòng lại như bừng sáng vậy. Sau nhiều lần cải tạo thì chúng tôi phát hiện ra là mấy căn phòng càng nhỏ thì lại càng dễ sắp xếp đồ hơn. Sắc cam của gỗ hòa cùng sắc xanh của cây cối bên ngoài tạo thành khung cảnh bình yên hài hòa. Toàn bộ sắc ấm mà căn nhà gỗ mang lại cùng với những đồ vật trang trí thêm vào thì một sắc màu anime hoạt hình Nhật Bản lại hiện ra ngay trước mắt. Năm ngoài chúng tôi cũng dựng thêm một quầy cà phê nho nhỏ. Mà tất nhiên là nó chỉ mở cửa khi bạn bè qua chúng tôi tới mà thôi. Từ cánh cửa bên này liền có thể đi tới hành lang ban công luôn rồi. Phần ban công rộng rãi này thậm chí còn có thể quăng 2 cần câu cùng lúc đó. Chỗ này nhiều cá như vậy đúng là thiên đường để ngồi câu cá luôn còn gì. Nhìn đi từng đàn kéo đến luôn nè. Đi qua gian nhà vừa rồi, đối diện là tòa lâu đài nhỏ mà tôi mới xây nè. 5 năm trước nó chỉ là cái cầu thang nối đi lên tầng 2 thôi. Tuy rằng phần mái nhà này rất thoáng đáng, nhưng sau 20 năm chịu nắng chịu mưa thì nó cũng sớm đã cũ tàn rồi. Cho tới năm nay việc bị thấm tường vẫn mãi chưa được khắc phục, chúng tôi sửa thế nào cũng không phải cách tốt. Hi hi, vẫn là quyết định năm nay sửa lại phần tầng 2. Này trước lúc xin giấy phép sửa nhà thì không làm vượt quá 3 tầng, lần này cải tạo cũng căn cứ không vượt quá yêu cầu của địa phương là được. Có điều đáng tiếc nhỏ là vì nhân công và nguyên vật liệu có hạn nên rất nhiều điểm không được hoàn toàn giống với suy nghĩ của tôi. Thanh của phía bên ngoài này chỉ có thể nói là tạm ổn. Sau khi mở cửa ra sẽ thấy một hành lang nhỏ mình cố ý là nhỏ lại. Trên tường sử dụng loại giấy dán tường có hình hơi kỳ lạ, nhưng nhìn vào giống như cảm giác của đường hầm thời gian vậy. Giờ thử đi xuyên đường hầm thời gian nhé. Xuyên qua hành lang nhỏ là căn phòng khách 7 m², bởi vì hành lang nhỏ nên tạo được thị giác phòng khách lớn hơn. Toàn bộ căn phòng được thiết kế giống với những gian nhà trong hoạt hình anime Nhật. Diện tích của gian nhà này vốn là phần mở rộng của gian kế bên, như phần đầu video tôi đã giới thiệu đó. Bởi vì được tự do thiết kế nên tôi làm thêm một cái lò sưởi và một căn phòng bí mật nho nhỏ. Ánh sáng tự nhiên rất quan trọng nên không thể bỏ qua phần đó cắt cửa sổ rồi. Cái cửa sổ rộng 5 m này đã giúp cho toàn bộ căn nhà được bừng sáng luôn.
Mỗi buổi chiều tà từ khoảng 5 giờ thì ánh nắng còn có thể chiếu rọi tới cả cái bếp sưởi nữa kia. Bởi vì có thể tự do cải tạo nên tôi đã thiết kế phần ngồi phía trước tivi là hình tròn. Như vậy thực ra rất lãng phí không gian, nhưng mà ở nông thôn này thì thứ không thiếu nhất chính là không gian mà. Tôi không quá thích việc dùng kệ toàn tường như này, nhưng nếu dùng thì sẽ có điều bất ngờ đó. Chỉ cần kéo cái tay nắm chỗ con bạch tuộc này là không gian của căn phòng bí mật liền hiện ra. Hồi bé tôi đặc biệt thích mấy chỗ mật thất kiểu này, giờ có điều kiện rồi thì phải thực hiện nó thôi. Bố cục của căn bếp thì dựa theo phong cách thôn dã, màu gạch lát cũng bắt mắt. Màu của căn bếp tôi sử dụng màu xanh lá nhạt làm sắc chủ đạo. Vốn dĩ trước kia luôn muốn thử qua mà chưa có cơ hội nên giờ test luôn. Mở cửa sổ ra liền có thể cảm nhận được ánh nắng ấm áp. Cửa của gian bếp cũng thông ra sân nhà, như vậy giải quyết được vấn đề phải di chuyển những vật dụng lớn của phòng khách qua hành lang nhỏ. Dù đã có vườn hoa rồi nhưng nếu có thêm căn nhà đầy hoa cỏ thì vẫn ok nè. Hai lối đi nhỏ, một thông qua phòng bếp còn một thì dẫn vào gian phòng đọc sách nhỏ khác. Gian đọc sách này khá nhỏ, chỉ khoảng 1,1 mét vuông. Khi cửa sổ mở ra đối diện là màn hình xanh mát. Thực ra vẫn còn khu nhà tắm, gian chơi trò chơi nữa nhưng chắc tôi sẽ quay cho các bạn xem sau. Có nhiều bạn thắc mắc là tôi cải tạo nhà không phải để kinh doanh vậy thì có ý nghĩa gì khác? Với tôi mà nói thực ra chỉ muốn từng chút hiện thực hóa căn nhà mơ ước từ nhỏ. Không có bị những sản phẩm có sẵn trên thị trường hạn chế cả về thiết kế nữa. Để làm ra căn nhà có thiết kế độc nhất vô nhị, giống như chơi trò chơi ghép Lego vậy, từng chút tạo ra căn nhà nhỏ mình mơ ước từ lâu. Tiếp theo sẽ dần dần cải tạo tiếp, hy vọng mọi người tiếp tục theo dõi nhé. Đoạn tiếp theo là how tour lại toàn bộ căn nhà gỗ từ bên ngoài vào trong. Các bạn thử xem góc nào thích nhất thì hãy bình luận để Hizi House biết nhé. Phía trên là how tour đã kết thúc. Nếu các bạn thấy video thú vị thì hãy cho kênh một lượt theo dõi và like video nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Các bạn đừng quên bấm follow Hizi House, thích video và bật chuông đăng ký để nhận thông báo khi video mới lên nhé.